Xin chào mọi người đã đến với kênh YouTube của Mọt Game. Video ngày hôm nay sẽ nói về Shirime, một con yêu quái trong truyền thuyết dân gian Nhật Bản. Và điểm đặc biệt của con quái này chính là nó có con mắt mọc ở... Còn ở đâu thì hãy cùng khám phá trong video ngày hôm nay nha. Truyền thuyết kể rằng chỉ có những người can đảm nhất mới dám nhìn vào mắt quỷ dữ, và chỉ một người có đủ khả năng tìm ra sự thật. Nhưng tôi không ngờ hành động này sẽ thay đổi cuộc đời tôi mãi mãi. A test of courage that saw even the best fall. Sharon! Thử thách lòng can đảm với Shirime. Đã 3 ngày tôi không thể liên lạc được với bạn gái tôi, Sharon Mayer. Trong tin nhắn cuối cùng Sharon gửi, cô ấy nói sẽ tham gia vào một cuộc thi thử thách lòng can đảm. Kể từ lần liên lạc đó, Sharon không bao giờ xuất hiện trở lại nữa. Vì lo cho Sharon, tôi đã thử đi tìm cô ấy. Nhưng thứ tôi tìm thấy được chỉ là chiếc xe bị bỏ lại bên vệ đường của Sharon, một tờ ghi chú về buổi thử thách lòng can đảm, và tấm bản đồ dẫn đến một nơi nào đấy ở gần đó. Nghĩ rằng Sharon có thể đã đến đó, tôi lập tức đi theo tấm bản đồ mơ hồ do cô ấy để lại. Đi sâu vào bên trong, tôi nhặt được bằng lái xe của Sharon, chứng tỏ cô ấy từng đến đây. Tấm bản đồ dẫn tôi đến một căn nhà bỏ hoang cũ kỹ. Nơi đây trông khá giống một nhà thờ hoặc một trại tị nạn. Nó được đánh số 1 La Mã trên bản đồ của Sharon. Tôi nghĩ những nơi được đánh số là thứ tự những nơi thử thách lòng can đảm mà Sharon đã đi qua. Tôi bước vào trong và tìm thấy những ghi chú về một con yêu quái tên là Shirime. Người để lại ghi chú viết rằng Shirime thích trêu chọc người qua đường, nhưng nó chưa bao giờ làm hại người khác. Và tôi sẽ thấy gã nếu tôi nhìn vào khe mông của Shirime. Nhưng gã là ai? Tôi không biết. Không khí kỳ lạ bên trong căn nhà làm tôi thấy sợ, nên tôi ra khỏi đó. Tôi đi đến một bốt điện thoại gần đó, nơi được đánh số 2 trên bản đồ, và tìm thấy một tờ ghi chú khác cảnh báo tôi không được chạm vào cỏ. Tôi cảm thấy bắt đầu sợ, nhưng tôi vẫn tiếp tục đến những địa điểm khác được đánh số trên bản đồ. Địa điểm số 3 là một nhà kho nhỏ. Tôi tìm thấy tờ ghi chú nói gì đó về việc luôn nhìn bằng một mắt do Sharon để lại. Những dòng chữ thể hiện Sharon đã sợ hãi như thế nào khi tham gia thử thách này. Địa điểm thứ 4 nằm giữa rừng. Ở đó treo một tấm vải trắng và một mảnh ghi chú với nội dung: người không phải cặp mông cuối cùng. Mọi thứ càng ngày càng kỳ lạ. Nơi được đánh số 5 giống như một nhà xưởng bỏ hoang. Tại đó tôi đã nhìn thấy Shirime. Nó có hình dạng một cặp mông lớn, có tay và có chân, nhưng không có nửa thân trên. Giữa khe mông của nó mọc ra một con mắt gớm ghiếc. Có lẽ nó đang tìm tôi. Tôi vội chộp lấy mảnh giấy ghi dòng chữ, không ngừng đuổi theo và chạy khỏi đó trong lúc nó không để ý. Tôi sau đó đến địa điểm thứ 6 gần đốm lửa trại. Có bức vẽ phác họa hình ảnh của Shirime. Nhưng đáng chú ý hơn, tôi thấy những dòng nhắn của Sharon trên tờ giấy. Sharon nói rằng Shirime khá lành tính, nhưng vì cô ấy đã lấy cắp con mắt trên một bức tường, nên giờ nó sẽ đi tìm và sát hại cô ấy. Địa điểm thứ 7 là một nghĩa trang. Tôi nhặt được tờ giấy vẽ Shirime một tay chui khỏi toilet trên một ngôi mộ gần đó. Sau đó tôi lại tìm thấy tờ giấy ngụ ý rằng nó sẽ bắt được tôi trong 7 ngày, được dán trên một chiếc máy xúc ở địa điểm thứ 8. Sau khi nhặt đủ 8 tờ giấy mà Sharon để lại, tôi quay về địa điểm đầu tiên để bắt đầu trò chơi, với hy vọng sẽ tìm ra lời giải. Shirime cũng vừa kịp đuổi đến, nhưng tôi đã kịp đóng cửa trước khi nó lao vào tấn công tôi. Một thế lực tâm linh nào đó thôi thúc tôi tiến về phía trước. Có một tờ giấy nói rằng nợ mắt phải trả bằng mắt, và có vẻ nếu muốn trấn an Shirime đang giận dữ, tôi phải đánh đổi một con mắt của mình. Tôi cầm chiếc muỗng lên. Sau một lúc chần chừ, tôi chọt cái muỗng vào hốc mắt của mình để làm gì thì các bạn biết rồi đó. Khỏi tả nữa, kinh lắm. Cơn đau làm tôi liệm đi một lúc. Trong cơn mê, tôi thấy Shirime xuất hiện. Nó cầm lấy con mắt của tôi và bỏ đi. Sau khi Shirime đi, tôi tỉnh dậy và loạng choạng quay về chỗ để xe.
ngạc nhiên thay, tôi thấy Sharon đang nằm bất tỉnh trước đầu xe. Có vẻ Shirime cũng đã tha cho cô ấy. Giờ thì chúng tôi sẽ không dám chơi cái trò thử thách lòng can đảm này thêm một lần nào nữa. Truyền thuyết về Shirime ngoài đời thật. Và vừa rồi là những gì đã xảy ra trong Shirime The Curse of Bird Eye. Về cơ bản ta có thể hiểu đây là câu chuyện về một chàng thanh niên tội nghiệp tên John bị cuốn vào rắc rối phiền phức mà cô bạn gái gây ra. Bạn gái của John tên là Sharon, vì tò mò mà đã tham gia vào một bài kiểm tra thử thách lòng can đảm, chạm mặt yêu quái Shirime và bị nó truy đuổi vì dám ăn cắp một con mắt. John vì lo lắng cho Sharon nên đã đến khu rừng nơi cô thử thách lòng can đảm để tìm bạn gái. Kết quả đổi lại, cậu trai này đã phải móc một bên mắt trả cho Shirime để xin nó tha cho mình và bạn gái. Kết thúc câu chuyện, John và bạn gái bình an quay về nhà. Còn họ có yêu nhau nữa hay không thì mò tôi không biết, chứ riêng tôi là tôi bớt chia tay. Vì chỉ là một tựa game ngắn nên cốt truyện của Shirime The Curse of Bird Eye không có quá nhiều thứ để phân tích. Thêm vào đó, loại yêu quái dị hợm như Shirime chắc chắn sẽ làm các bạn tò mò hơn cốt truyện nhiều. Vậy thì Shirime thật ra là gì? Nó là một loại yêu quái trong truyền thuyết dân gian Nhật Bản. Cái tên Shirime được ghép từ chữ Shiri, tức nghĩa là mông, và me, nghĩa là mắt. Nên hiểu nôm na, Shirime nghĩa là con mắt ở dưới mông, giống với ngoại hình dị dạng của loại yêu quái này. Trong game, ta sẽ thấy Shirime xuất hiện với hình dạng một cái mông lớn, mọc 2 tay và 2 chân, giữa khe mông là một con mắt lớn. Nhưng theo truyền thuyết, yêu quái Shirime có hình dạng giống hệt một người bình thường. Theo truyền thuyết dân gian ở Kyoto, nếu được xem là chốn đã khai sinh ra Shirime, thì Shirime rất thích trêu chọc con người, nhất là những cô gái xinh đẹp. Chuyện kể rằng nếu bạn đi một mình vào ban đêm, Shirime sẽ xuất hiện dưới hình dáng một người bình thường mặc yukata. Sau khi đến gần, nó sẽ hỏi bạn có rảnh không? Và dù câu trả lời là gì đi chăng nữa, chỉ cần bạn để ý đến nó, Shirime sẽ bắt đầu trò trêu chọc tinh quái của mình. Nó sẽ cúi người xuống, chống mông vào mặt bạn, sau đó que con mắt nằm giữa khe núi cho bạn xem. Vì người thời xưa khá sợ yêu quái, nên chỉ cần Shirime làm hành động này là có khối người la hét bỏ chạy. Về cơ bản thì loại yêu quái này vô hại với con người, chúng không tấn công mà chỉ thích làm mấy trò tai quái dị hợm. Bởi thế nên người thời xưa cũng chẳng quan tâm đến Shirime lắm. Các samurai, những âm dương sư làm nhiệm vụ trừ tà cũng chẳng muốn chấp nhận với loại yêu quái này. Không phải vì chúng không đáng sợ, mà vì họ cảm thấy Shirime chơi dơ thôi. Đến thời điểm hiện tại, không ai biết Shirime ra đời như thế nào. Nhưng có người nói, loài yêu quái này là họ hàng xa với vô diện. Nên trong một vài dị bản khác, gương mặt của Shirime sẽ không có ngũ quan như vô diện, mà chỉ có một con mắt duy nhất ở dưới mông. Và đó cũng là kết thúc cho video ngày hôm nay. Hy vọng các bạn sẽ thích video này. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo nha. Và cuối cùng thì mọi người cũng biết con mắt của Shirime mọc ở đâu rồi đó. Còn bây giờ thì Chloe cảm thấy cần phải được thanh lọc tâm hồn gấp. Xin tạm biệt mọi người và hẹn mọi người ở những video tiếp theo nha.